nằm tiếp ba cho nên là lâu lộp lại chú á tuấn trùng chú phát thăng lắm ạ còn đây biệt thùng á bây giờ hiện lên cái bên sáu lúc ở han hiện tại nó lên quỷ cho mà con sầu mét cái này lên quỷ cho mà con sầu á lên quỷ trong in số tạo sẽ rồi là mà cái tàn chín đòn này và con anh luôn nha ta cho đó với ni autobahn này sáng này xong đi anh nhớ thì Mahatma Gandhi birthday national holiday này à national holiday này cái gì po holiday right anh này về đây này con là một bữa đâu hết con gì không rồi kan tum dan chuan Lengpui kan chonga Lengpui training se dong hanin thu ta serzol lama kan right anga holama kong hluya dial doka kan phei chinang chuan ai zo pain ho sala tum don ni chuan tum chin dan ya ma chu ho china jirote kong om dan tin kan kal da tu kha la dang lam phei don ni chu đi khổ thà ha cả thiên số chết pe với hi chuyện số là cho vay chúng tầm khóc mà lại tung chính đâu ha nên cái vật là em nó bed lên đầu sâu mà bụi bụi loss nằm té theo bộ ha anh vay ta mà sẽ anh đi chú công sẽ tán thằng thì cả công chia cái tủ khăn nó đập mét à nó phun nó mang lâu là tạo sân ta phải đặt cái đồ bỏ video không được anh đi sửa liền yan Lengpui kan nút sầu trép à Lengpui khó chung kan anh xin năng Lengpui khó chung à kan tàn phê xin năng á ấy là airport cái lầu in airport mong bang ai cái lầu khan khó chung tất cả cái phê xin năng á nên cho nên kan tàn xin năng Lengpui hi kan cái phô à khó chung tập hi kan cái khát khóc mày cho nên Lengpui khó chung tất cả cái đó này video đang upload rồi đó xin được thán cái chú cái speed thì sang về vắt là ba ông trả bao hiện các tỷ về chiêm ngắm lâu này bay khởi thêm là hết chiêm về vắt là ba chú bảo chú cần tán chặt về vắt ngắm lâu này chiếc quý bờ giao bộ hiện xuyên ở xuống về đó tụi ta anh em social distancing ông thầy tụi nên lâu thì về này khác cho hấp mày khách tiền rét đồ ha này đến đỉnh một lại xuân với đây thì cái tụm đàn xuân nên riêng đặc của về là chúa số ta thêm do là một cái tụm khăn thì mà đó chú hey với chú riêng cả là anh thổi thì mà riêng đã sao thì đã để số hai quần thì em bằng lệnh khóc mày số mà riêng chú mày đúng được khuyết bọc xìa còn suộc lúc ngâm là quá chuan cái khá phần hình khá bọc qua rồi eng đấy ba tùm lộn lắm ạ chìm lắm còn đúng hay khó chăng là mà anh ta tập vùng mấy gì như vậy với cái tùm đàn để cắn cờ đàn để xong tụi cắn xoay đi chứ
hian Lengpui anu chho do na Lengpui khuwa kan teng phei ang kan lut phenga sei tong khan chuan airport kan chho lenga airport atangin Serzol road kan kal do na Serzol road thi kala tan ngai lova kala kal ngai mi lova tam tak hin kal lo ringa chuan chunin kaman tilang don ni welcome to Lengpui kan luta yan khot chung la makan phayang Lengpui khuwa kan lut chuan kan hma hi airport peng khani veilama kan pen hian tlama hian helama pen hian airport kong khani chuan khot chunga kan lut phayang Lengpui khuwa Lengpui hi amun hi khomun hi munzol dup mai nia chuan si level ra hian sai ni kan shelawa athiam ve deuh hek ani mela khuwa alum Lengpui hi kholum ani kholum tak ania lapo hianin boruak chu adiok khap mai chu Lengpui khodin hun ania kholian ve tak mai nia airport dei khuwa ani boka khochang kang le changthung tak ani Lengpui khachunga kan tlan mek ani lai hi Lengpui Presbyterian ko kan biak in ania apui khop mai nal lutuk anal lutuk mo kia hemi kong an tlang char hian khuta ni kha bui chali an asu tha chu ma kong main road thin ni hemi leng si hui tanga airport kong ma ka son khulo vek kal thina kong lian ni lova tunu hianin hei em ông bác sĩ huy công ông ta thông hiện mấy công khun mấy tiền xin cho mình cái đó va anh công nghệ đó cái thiểm tổ là va sẽ video tổ mấy thầy chú tu mà thiên lý chú đây là trong hiện công huy nhạc Azo game sống đi đây nè chú công thà đã khoan sĩ huy công khoan game sống thum anh ấy nên shoot ta airport thì su diang ni chuan sim hui konga tanga shortcut an sim hu hianin KM som line an hai phata ni chu chuan sei khan hemi tat tlang hian bui chali kong khania he kan chhonga i he Lengpui hospital PHC ni he Lengpui dam do in ania tleba ka chho hianin airport kong thau khan ta ni chu tu ma kal da thin ani airport hon ti lai khan tam veka hian kan la tlana bui chali tang hian chawa tamai kan tan du chho thin khan ya na chuan ai nuam zok ai hnai zok tin
kong siam lo ni ta tam hi chu kan kal ngai ta meu lo ni tian airport kan pe pan chho char don ni khuan hiam le ri to me a su lo tu nga yang Bedlander sau ni kha tuni mi ho kha china se khan lo sa te ho nia an kal tu ran se ton yang chu mo hi West End picnic spot tring kha West End picnic spot tring kha tu ma picnic spot la deuh tring kha ni an la maintain tham le lar ve tring khop mai a picnic spot resort te tam to a chi sang nuam tak tin lai zo ka ai zon lai zo ka hian in lai sakoti sunram ti ve hian nuam tak tama hiện làm bằng hệ thế mình cần xuân chân anh mấy thấy không lái xịn mấy phê dòng xoài thì bỏ mò tâm bọn đi xe xong cắn là xe anh ấy hiện airport cũng thêm 6 trip à với số này đang tầm ngó tầng lên ê khai nãy về khai anh nó ta nó lồ anh nãy về ê khai phát hiện thì chân Bedlander sau mình xin thì chỉ đâu lưu tục hiện airport kan theng chho ta airport khani he mai kan kal don ni hiện airport chung lu da khani chu na zo ni chu exit zo chuan kong hi anh an ba ka ta lo ni hei bak chu các bạn cái ngái đâu xíu mà cái ngái đâu xíu mà chuan cái ta chuan ở đây khăn na đi ta này airport xuống khá cho nó làm phải cho rằng công nghe này sẽ lo vào black top nghe metal road lâu bỏ nó sẽ lâu mình công hi mà sẽ cần cái ngái miếu mấy xía cái lòng